Giữa lưng chừng đêm khi những chuyến xe cuối cùng đã khuất bóng và thành phố chìm vào giấc ngủ, bạn nằm xuống giường. Căn phòng tưởng chừng yên tĩnh tuyệt đối. Nhưng từ lõi của sự im lặng ấy, bạn bỗng nghe thấy nó. Một tiếng ù cực kỳ trầm, rung nhẹ và dai dẳng. Nó không giống tiếng quạt trần hay còi xe xa xăm. Nó nặng nề, đều đặn, tựa như một cỗ máy công nghiệp khổng lồ đang thở chậm rãi dưới nền móng nhà bạn. Bạn ngồi dậy, ngắt cầu dao mọi thiết bị điện. Tiếng ù vẫn ở đó. Bạn bước ra ban công lắng tai. Không khí tĩnh lặng, nhưng âm thanh đó lấp đầy màng nhĩ. Điều đáng sợ nhất vỡ lở khi bạn nhận ra người người nằm cạnh mình đang ngủ say sưa, không bị làm phiền. Bạn hỏi hàng xóm vào sáng hôm sau, không một ai hiểu bạn đang nói gì. Đối với họ, thế giới câm lặng. Chỉ riêng bạn bị nhốt lại cùng một tầng sóng âm vô hình. Chào mừng bạn đến với vũ trụ huyền cơ, nơi lật mở những khe nứt ám ảnh sóng âm nhất của thực tại. Suốt nhiều thập kỷ, truyền thông thường ép hiện tượng thơ, hâm, tiếng u bí ẩn vào một chiếc hộp dễ dãi. Họ đổ lỗi cho đĩa bay ngoài hành tinh hoặc thí nghiệm vũ khí kiểm soát tâm trí. Khi không thể tắt một nguồn phát, người ta khát khao đùn đẩy cho một thế lực dị thường. Nhưng nếu loại bỏ lớp sóng giật gân, những gì sót lại mới là cốt lõi làm nên nỗi bất an của con người hiện đại. Cái rợn người của thờ hâm không nằm ở yếu tố siêu nhiên. Nó đáng sợ vì phơi bày khe hở khổng lồ giữa cơ thể sinh học và sự bành trướng của hạ tầng công nghiệp. Khi một đoạn âm nền đâm xuyên tường bê tông thẳng vào nhận thức bạn mỗi đêm, câu hỏi đánh gục tâm lý không chỉ là nó là gì, mà khoét sâu vào nỗi hoang mang. Tôi có đang điên không? Hay thực tại của tôi bắt được tần số mà những người xung quanh bị điếc? Dưới lăng kính y khoa và âm học, thờ hâm thường được giải mã khá bài bản. Nó có thể khởi nguồn từ tinnitus, chứng u tai chủ quan, khi tế bào ốc tai tổn thương và tự phát tín hiệu ảo lên não. Cách giải thích thứ hai hướng về hạ âm, infrasound và rung chấn công nghiệp. Chỉ cần một nhà máy cách cơ thể hàng chục km, một dòng khí di chuyển trong lòng ống nén hoặc sự dội lại của lưới điện cao thế, một tầng sóng âm cực thấp đủ sức xuyên thủng vách ngăn vật lý. Não bộ khoa học chốt lại, sẽ luôn có một máy bơm, một lưới điện hoặc một tế bào thần kinh lỗi chờ được gọi tên. Bạn không bị ma ám, chỉ là cơ thể tình cờ trở thành anten ra nhầm tần số rác. Thế nhưng, chính cách giải đáp trơn tru đó của y khoa lại tạo ra một ngột ngạt ở tầng sâu hơn. Cơ thể bạn tiến hóa để nghe tiếng suối chảy, tiếng cành cây gãy, để hòa nhịp với sự tĩnh lặng của thung lũng nguyên thủy hàng trăm ngàn năm trước. Nhưng giờ đây, cái sinh học mỏng manh ấy bị ném vào ma trận ken đặc thép, hạt kính, từ trường, vi sóng và điện xoay chiều. Nếu the hâm thực sự là tiếng dội từ hạ tầng, từ sự quá tải của cột tiếp sóng, nó đồng nghĩa với việc thế giới văn minh tự răng ra một tầng âm thanh chết chóc. Nó xác nhận sự tĩnh lặng trong đời sống hiện đại đã chết. Cái phòng chứa mà ta luôn coi là xào huyệt an toàn cuối ngày, thực chất ngập ngụa trong vạn va chạm dao động cơ học không lối thoát. Bạn không nghe thấy nó bằng tai, mà bằng chính sọ não. Cơ thể bạn dịch mã các sóng năng lượng của thế giới công nghiệp thành một tiếng ù bất an. Missing time, the hum, hay những tín hiệu không xác định đều dỡ bỏ ảo tưởng rằng thực tại là lớp vỏ kín kẽ. Có thể điều đáng sợ nhất không phải là tìm được danh tính của cỗ máy kêu lục cục trong đêm, mà là nhận ra ta đang bơi trong bể tín hiệu vô hình do chính giống loài này tạo ra, nơi cơ thể nhạy cảm bị ép nghe tiếng gầm gừ của cấu trúc hạ tầng quá tải. Và nó chỉ hiện hình bằng cảm giác rùng rợn không thể chối từ. Nếu bạn tình cờ nghe được đoạn video này và thấy hãy nhớ lên hãy bấm theo dõi vũ trụ huyền cớ để duy trì trạm phát sóng. Nơi đây luôn bóc trần mảnh vỡ từ ngay trong vỏ bọc nhận thức của bạn. Chúc bạn có những đêm thực sự câm lặng. Hẹn gặp lại.